Chào mừng mọi người đã đến với John trong một podcast khác về sức khỏe. Hôm nay chúng ta sẽ nói về một vấn đề mà có lẽ rất nhiều phụ huynh đang gặp phải hoặc là chưa để tâm tới. Đó là cận thị ở trẻ em. Nếu để ý một chút thì chúng ta sẽ thấy số lượng trẻ đeo kính hiện nay nhiều hơn rất nhiều so với trước đây. Có những lớp học mà gần một nửa học sinh là đeo kính rồi. Thậm chí có mấy đứa nhỏ mà cặp kính còn dày hơn cả cái đít chai nữa. Nhiều cha mẹ thường nghĩ ngày xưa mình cũng học nhiều mà đâu có cận nhiều như bây giờ. Vậy thì điều gì đang xảy ra vậy ta? Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu cận thị là gì, vì sao trẻ em ngày càng dễ cận thị hơn, làm sao để nhận biết sớm để mà còn phòng ngừa cận thị, và sơ lược những phương pháp điều trị cận thị hiện nay nha. Thì đầu tiên, cận thị là một tật khúc xạ của mắt. Nói đơn giản hơn, người cận thị khi nhìn xa sẽ bị mờ. Trẻ bị cận thường không thấy rõ bảng, phải nheo mắt mới thấy, hoặc phải ngồi sát tivi mới thấy. Một câu hỏi là cận thị có di truyền không? Có, nhưng cận thị không chỉ do di truyền. Đúng là nếu cha mẹ bị cận thì con có nguy cơ cận cao hơn. Nhưng yếu tố lối sống hiện nay cũng rất là quan trọng. Trong vài chục năm gần đây thì tỷ lệ cận thị tăng nhanh đến mức gen không thể giải thích hết được. Vậy thì điều gì đã thay đổi? Ngày nay thì chúng ta thấy nhiều trẻ đi học cả ngày, còn học thêm buổi tối, về nhà thì tiếp tục dùng điện thoại và máy tính bảng. Mắt phải nhìn gần như liên tục trong thời gian dài. Thêm vào đó thì trẻ em hiện nay cũng dành ít thời gian ngoài trời hơn trước rất nhiều, trong khi nhiều nghiên cứu cho thấy ánh sáng tự nhiên ngoài trời có vai trò giúp giảm nguy cơ tiến triển của cận thị đó. Nhiều người nghĩ là cận thị chỉ đơn giản là đeo kính là xong. Nhưng thật ra, nếu cận thị nặng thì sẽ có biến chứng như là thoái hóa võng mạc, bong võng mạc, cườm nước và đục thủy tinh thể sớm hơn. Đặc biệt, bong võng mạc là tình trạng cần cấp cứu vì có thể gây mất thị lực vĩnh viễn nếu điều trị muộn đó. Ngoài ra thì cận thị cũng ảnh hưởng không nhỏ đến sinh hoạt hàng ngày. Ví dụ như trẻ học tập khó khăn hơn nếu không phát hiện sớm và chưa kịp đeo kính. Mà nếu đã đeo kính rồi thì cũng khó mà chơi thể thao được bằng anh bằng em. Chưa nói tới chấn thương mắt do vỡ kính khi chơi thể thao đó. Một số trẻ còn bị bạn bè chọc ghẹo là đồ bốn mắt nữa, bị tự ti ngoại hình luôn. Tôi cũng bị cận thị nên tôi hiểu rõ nỗi khổ của người bị cận là thế nào. Dù tôi cận có chưa tới 1 độ nữa, nhưng mà nếu tôi không đeo kính thì trên 3 mét là không nhìn rõ mặt người nữa, đẹp xấu phân biệt không nổi. Đi ngoài đường đọc biển báo giao thông không được, chưa nói gì đến lái xe mà không có kính thì vô phương rồi. Người đeo kính rất sợ bị mắc mưa. Mỗi lần mặc áo mưa thôi là cái kính nó vướng víu, phải gỡ cái kính ra trước mới trồng cái áo mưa vô được. Mà trời mưa người ta phải mặc áo mưa cho nhanh chứ, không thì ướt hết thì sao? Thế là vội vàng quá, làm không khéo gãy kính, hoặc để trên yên xe không cẩn thận chút là nó rớt xuống đất bể luôn, khổ lắm. Rồi mặc áo mưa xong rồi, đeo kính vào rồi, mà tôi thấy vẫn mờ câm. Thì ra chỉ cần một giọt nước mưa mà dính vào mắt kính thôi là nó mờ hẳn, nhìn không được nữa. Lại phải cởi ra, lau lại mới được. Mà bạn biết, đi dưới trời mưa mà, chạy chút xíu thôi là nước mưa nó bắn vào lại mờ tiếp thôi. Hoặc do đeo khẩu trang thì cái hơi thở ra của mình đó cũng làm mờ kính được luôn. Bởi vậy nhiều lúc tôi đi dưới trời mưa mà không thấy gì hết. Chỉ đoán đường rồi đi thôi, nguy hiểm vô cùng. Tôi cũng rất thích đi bơi. Mà đi bơi thì làm sao đeo kính? Đúng là có kính cận mà dạng kính bơi đó. Nhưng mà đặt làm riêng nên mắc tiền lắm, không có tiền mua. Cho nên khi đi biển hoặc đi bơi thì tôi hoàn toàn không nhìn xa được. Trai xinh, gái đẹp, mặc đồ tắm đẹp, tôi hoàn toàn không thấy gì hết. Thiệt là chán mà. Đối với người cận thị thì đầu tư một cặp kính loại tốt cũng khá là tốn tiền đó. Mà con nít đeo kính nó đâu có biết giữ như người lớn, dễ làm trầy xước hơn, cho nên cha mẹ nó sẽ tốn tiền thay kính cho nó thường xuyên hơn. Thay kính khi kính bị hư thì đã đành, nhưng cái tật cận thị này nó có xu hướng ngày càng nặng nếu không biết giữ gìn. Vậy là có trẻ phải thay kính hoài vì mắt bị tăng độ cận hoài. Điều quan trọng là đa số những cái bất tiện này có thể giảm đi nếu phát hiện sớm, kiểm soát tốt và xây dựng thói quen bảo vệ mắt từ nhỏ. Vậy thì làm sao cha mẹ có thể nhận biết là đứa nhỏ nhà mình có thể bị cận thị rồi?
Nhiều trẻ không có tự nói rằng mình nhìn mờ đâu, bởi vì nó nghĩ ai cũng nhìn như vậy hết. Do đó, cha mẹ cần chú ý những cái dấu hiệu là trẻ nó hay nheo mắt khi nhìn xa, nó phải ngồi sát tivi để coi, cúi sát xuống sách vở để xem, nó bị chép bài sai, nói là nhìn bảng trong lớp không thấy rõ, nó hay dụi mắt, hay than mỏi mắt hoặc đau đầu. Một điều rất thú vị là nhiều khi cô giáo, thầy giáo mới là người phát hiện đầu tiên. Ví dụ như trẻ hay đổi chỗ ngồi, chép bài chậm hoặc nhìn bảng nó khó khăn, thì gọi điện báo cho phụ huynh, thì lúc này cha mẹ nó mới biết là con mình bị cận rồi. Lúc này cha mẹ lại đổ thừa cho nhau, ông đổ cho bà đổ cho ông, sao không quan tâm để con cận nặng như vậy mới biết. Bị cận rồi thì giờ làm sao? Phổ biến nhất là đeo kính để nhìn rõ hơn. Đến đây ta lại bắt gặp một sai lầm phổ biến, đó là đeo kính nhiều sẽ phụ thuộc kính và tăng độ. Không phải vậy đâu. Độ cận tăng chủ yếu do mắt trẻ đang phát triển và trục nhãn cầu tiếp tục dài ra, kính không phải nguyên nhân làm tăng độ. Ngược lại, nếu trẻ cần đeo kính mà không đeo, mắt sẽ phải điều tiết nhiều hơn và dễ gây mỏi mắt. Điều quan trọng là phải đo đúng độ, đeo đúng chỉ định và khám mắt định kỳ. Đó là kính cận đeo ở bên ngoài. Còn có kính sát tròng nữa. Kính sát tròng cũng có hai loại chính, một loại đeo ban ngày và một loại đeo ban đêm. Cái loại đeo ban ngày thì phải tháo ra trước khi ngủ. Nếu ngủ khi đeo thì coi chừng nguy cơ nhiễm trùng mắt đó. Còn cái loại kính sát tròng đeo ban đêm thì nó giúp chỉnh hình giác mạc để ban ngày có thể nhìn rõ hơn mà không cần kính. Tuy nhiên cần phải vệ sinh kỹ, phải theo dõi bởi bác sĩ chuyên khoa. Mà chuyên khoa thì tốn tiền cha mẹ nó. Còn có một loại kính nữa gọi là kính kiểm soát cận thị. Khác với kính thường, loại kính này được thiết kế đặc biệt để vừa giúp nhìn rõ, vừa hỗ trợ làm chậm tăng độ. Đây là cái xu hướng điều trị hiện đại đang được sử dụng ngày càng nhiều. Ngoài đeo kính ra, người ta cũng có thể nhỏ mắt bằng atropine liều thấp để giúp làm chậm tiến triển cận thị ở một số trẻ. Nhưng mà không phải trẻ nào cũng cần dùng, mà phải có bác sĩ chuyên khoa mắt theo dõi, và phải nhớ là đây không phải thuốc chữa hết cận. Biện pháp cuối cùng là phẫu thuật cận thị. Cái mổ này thì thường phải để trưởng thành mới nên mổ. Nhiều người lớn lựa chọn LASIK hoặc SMILE để giảm lệ thuộc kính. Hai phương pháp mổ này dùng tia laser để điều chỉnh giác mạc. Nó làm mỏng giác mạc đến mức phù hợp để đa số người sau mổ nhìn rất tốt mà không cần kính thường xuyên. Đa số thôi nha. Chứ một số người mổ xong vẫn phải đeo kính cận độ nhẹ đó. Và mổ thì không phải ai cũng mổ được. Bác sĩ phải khám mới biết mổ được hay không. Và mổ xong vẫn có nguy cơ khô mắt hoặc là tái cận nhẹ. Rồi sau tuổi 40, nhiều người vẫn cần kính để đọc sách do lão thị ha. Tóm lại thì cái chuyện cận rồi mới chữa thì hơi muộn. Tốt hơn cả vẫn là phải phòng ngừa cận thị như thế nào. Nhiều nghiên cứu cho thấy trẻ hoạt động ngoài trời nhiều có nguy cơ cận thấp hơn. Không nhất thiết phải chơi thể thao chuyên nghiệp, chỉ cần đi bộ, đạp xe, chơi công viên, vận động ngoài trời khoảng 1,5 tiếng cho đến 2 tiếng ngoài giờ mỗi ngày là điều rất tốt rồi. Rồi khi học bài hoặc dùng màn hình đó thì sau khoảng 20 phút nên cho mắt nghỉ ngơi một khoảng ngắn theo quy tắc 20-20-20. Có nghĩa là sau 20 phút thì nhìn xa khoảng 20 feet, khoảng 6 mét đó, trong 20 giây. Điều này sẽ giúp mắt thư giãn hơn. Cái nữa là không được cúi sát mặt vào sách hoặc dí điện thoại quá gần mắt. Khoảng cách từ mắt cho tới sách là khoảng 30-40 cm. Nôm na dễ nhớ đó là bằng 2 gang tay của người lớn là được. Hoặc là chính xác hơn là tối thiểu phải bằng chiều dài từ khuỷu tay cho đến đầu ngón tay. Thì để góp phần khắc phục vấn đề khoảng cách này thì phải trang bị bàn ghế phù hợp cho trẻ khi ngồi học, để lưng của nó tương đối thẳng, hai chân chạm đất, vai thả lỏng. Ghế có tựa lưng thường sẽ tốt hơn. Nếu bàn ghế quá cao hoặc quá thấp, trẻ nó sẽ dễ cúi gập người, bị gù lưng và đưa mắt sát sách hơn. Tôi nhớ hồi lúc tôi học cấp 3 đó, chắc tại trường nghèo quá hay sao, mà cả cái phòng học chỉ có 4 cái đèn huỳnh quang loại 1,2 m thôi. Ánh sáng không đủ, tôi ý kiến hoài nhưng chẳng thấy thầy cô quan tâm lắp thêm đèn gì hết. Kết quả là khi lên đại học năm nhất là tôi cận luôn. Tôi vẫn còn trách cái trường đó cho tới bây giờ. Cho nên học hành thì bàn học nên đủ sáng. Nếu mà thấy trẻ phải cúi sát, nheo mắt thì ánh sáng có thể chưa phù hợp. Cái nữa là nếu học bằng đèn bàn thì đèn không được chói vào mắt,
không có để bóng tay che lên sách vở. Nếu ghi bằng tay phải thì đèn bàn phải đặt bên trái hướng sang, còn nếu ghi bài bằng tay trái thì đèn phải đặt ở bên phải mới được. Thời này thì việc trẻ xem điện thoại, máy tính bảng là chuyện không thể tránh khỏi, có cấm cũng không cấm được. Hiện nay có rất nhiều thiết bị được quảng cáo là chống được ánh sáng xanh, giúp bảo vệ mắt, giảm mỏi mắt và làm mắt dễ chịu hơn khi xem. Thì đúng là cũng có hiệu quả ở mức độ nào đó đó. Nhưng điều quan trọng đó là không có màn hình nào giúp trẻ liên tục xem nhiều giờ mà mắt hoàn toàn không bị ảnh hưởng. Điều quan trọng nhất vẫn là phải để mắt nghỉ ngơi hợp lý, không được dùng điện thoại trong bóng tối hoàn toàn và tăng cường hoạt động ngoài trời nha. Tóm lại, chúng ta thấy cận thị ở tuổi đi học ngày càng phổ biến và rất đáng lo ngại. Nhưng lo ngại không thì chưa đủ. Điều quan trọng là cận thị không chỉ là chuyện đeo kính hay là chuyện di truyền, mà nó liên quan đến những yếu tố về lối sống của trẻ và sự quan tâm của cha mẹ và nhà trường. Tôi nghĩ là các thầy cô giáo không phải ai cũng có đủ thời gian và tâm sức để quan tâm đến nhiều đứa trẻ trong lớp của mình như vậy. Trách nhiệm phần lớn vẫn thuộc về cha mẹ của tụi nó. Chúc cho con cháu chúng ta không đứa nào phải đeo kính cận, mà lỡ như đã đeo kính rồi thì sẽ không phải đeo kính càng ngày càng dày hơn. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe podcast ngày hôm nay và hẹn gặp lại trong kỳ tới.